Trong năm 2023 thì chúng ta đạt được rất là nhiều thành tựu, đặc biệt là trong lĩnh vực công nghiệp thì quý đầu tiên là tăng trưởng âm, nhưng quý 2, quý 3, quý 4 đều tăng trưởng ngoạn mục với những con số tăng rất là đáng kể. Ở quý đầu tiên thì tăng trưởng âm 0,73%, tuy nhiên sang quý 2 đã tăng trưởng dương lên 0,86% và đến quý 3 tăng trưởng đột biến lên tới 4,51%. Quý 4 cũng tăng trưởng rất là cao là 6,86%, giúp cho năm 2023 tăng trưởng toàn ngành công nghiệp đạt tới con số là 3,02%. Và trong các con số này thì năm 2023 kinh tế thế giới thì tiếp tục gặp rất là nhiều khó khăn thách thức. Lạm phát tuy đã hạ nhiệt nhưng vẫn neo ở mức cao. Nền kinh tế lớn duy trì chính sách tiền tệ thắt chặt, lãi suất cao. Thương mại và tiêu dùng, đầu tư toàn cầu tiếp tục suy giảm. Hàng rào bảo hộ, phòng vệ thương mại gia tăng. Kim ngạch xuất khẩu đã ảnh hưởng rất lớn đến nền kinh tế trong nước nói chung và sản xuất công nghiệp nói riêng. Tuy nhiên nhờ vào sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ cũng như sự phối hợp của các bộ ban ngành địa phương mà sản xuất công nghiệp đã diễn biến cực kỳ tích cực qua 4 quý và tăng trưởng chung của cả năm là 3,02%. Trong bối cảnh khó khăn chung của nền kinh tế toàn cầu thì sản xuất công nghiệp chủ lực đã bị suy giảm, chi phí sản xuất đầu vào thì tăng cao, số lượng đơn hàng thì bị giảm mạnh. Giá trị tăng thêm vào các ngành công nghiệp ở quý 1 năm 2023 giảm 0,73% so với cùng kỳ của năm 2022. Đây là mức giảm sâu nhất ở trong giai đoạn từ 2011 đến 2023 và làm giảm 0,25 điểm trong tổng tăng trưởng cộng thêm của toàn nền kinh tế. Nguyên nhân chính là do ngành công nghiệp chế biến, chế tạo giảm tới 0,45% và làm giảm tới 0,12% điểm của toàn ngành. Và trong quý 2 2023 thì ngành công nghiệp mặc dù đã đối mặt với nhiều khó khăn trong bối cảnh chung của nền kinh tế thế giới nhưng tốc độ tăng trưởng thêm của sản xuất công nghiệp ở quý 2 bắt đầu đạt được 0,86%, đã vượt lên tăng trưởng dương so với cùng kỳ năm 2022. Tiếp vào đó thì những cái quý sau, quý 3 và quý 4 là có những cái bước tăng trưởng đột phá. Trong đó ngành công nghiệp chế biến tăng tới 5,59%, ngành sản xuất và phân phối điện thì lại tăng 5,12%. Sản xuất công nghiệp ở quý 4 là tăng trưởng tích cực với cái bước đà tăng thêm tới 6,86% so với cùng kỳ năm 2022. Tính chung cả năm 2023 thì chúng ta nhìn thấy là tăng 3,02% so với năm trước. Trong đó ngành công nghiệp chế biến, chế tạo tăng 3,62%, đóng góp 0,93 điểm phần trăm vào mức tăng trưởng chung của toàn nền kinh tế. Nhìn vào dữ liệu trên thì chúng ta thấy rằng cái bức tranh chung của nền kinh tế chúng ta sau đại dịch Covid và đến quý 1 của 2023 bắt đầu vẫn bị ảnh hưởng kéo dài bởi từ năm 2022. Tuy nhiên là từ quý 2 2023 thì bắt đầu đã cải thiện tăng trưởng ở trong các cái lĩnh vực chế biến và sản xuất công nghiệp. Và tôi kỳ vọng rằng là năm 2024 này thì ở ngay tháng đầu tiên của quý 1 đã có những cái thông tin rất là khởi sắc, đặc biệt là cái vốn đầu tư ngoại, đầu tư FDI vào Việt Nam bắt đầu là có những cái bước chuyển và chúng ta cùng chờ xem ở những cái bản tin kế tiếp. Chúng ta cùng nhìn các chỉ số chung của nền kinh tế có điều gì đặc biệt. Một vài phiên nữa thì kết thúc cái tháng 1 của quý 1 năm 2024 thì sẽ có những cái báo cáo liên quan đến tình hình kinh tế xã hội của tháng 1 năm 2024 thì quý vị và các bạn cùng chờ đợi đón xem năm nay chúng ta nhìn thấy cái cơ hội nào trong hoạt động đầu tư và kinh doanh. Kính chúc quý vị những ngày nghỉ Tết cuối năm nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và hạnh phúc. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.